Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của sáng tạo Olympus. Hôm nay thì mình sẽ chia sẻ cho các bạn một thủ thuật nhỏ trong Photoshop giúp cho chúng ta có thể chuyển đổi từ những cái bức ảnh thông thường sang ảnh bị bốc cháy. Và cái cách làm này nó sẽ rất là nhanh hơn so với cái cách làm mà mình đã chia sẻ lần trước. Ở đây thì mình sẽ chuyển cái bạn người mẫu này thành một ảnh nó bị cháy đen. Sau đấy thì là mình cảm thấy nó vẫn chưa được đẹp lắm, thì mình đã lồng ghép với nó bằng một cái hình ảnh là cái khu rừng đang bị cháy. Ở đây là mình chỉ có thể là làm sơ qua thôi, tại vì khi mà mình mà làm kỹ thì nó cũng mất khá là nhiều thời gian ấy. Các bạn nào mà có thời gian thì các bạn có thể nghiên cứu thêm nhé. Nhưng mà trước khi bắt đầu làm ấy, thì các bạn cần phải kiểm tra cho mình cái yếu tố quan trọng nhất, đó chính là cái độ tương phản trên cái hình ảnh mà các bạn đang sử dụng. Nếu như mà cái hình ảnh của bạn mà không đạt về cái độ tương phản sáng tối và các cái phần góc cạnh của nó là phải có cái sự đối lập, thì rất là tiếc, cái cách làm này nó cũng sẽ không mang lại quá nhiều hiệu quả đâu. Nên là trước khi làm các bạn cần phải chuyển nó từ một cái hình ảnh với cái độ nét và cái độ tương phản thông thường về cái phần tương phản nhiều hơn, thậm chí là nhìn nó lố hơn bình thường giúp mình cũng được. Các bạn hãy ấn cho mình cái phím tắt là Ctrl G. Mình sẽ nhân bản nó ra một cái layer mới. Sau đó là với cái hình ảnh này thì cũng có độ tương phản rồi, nhưng mà mình mong muốn là cái độ tương phản của nó phải cao hơn. Các bạn hãy sử dụng cho mình cái lệnh là Ctrl M. Ở đây là cái lệnh Keywords. Mình sẽ tăng cái độ tương phản của nó lên. Mình tăng lên là để cho cái hiệu ứng của mình nó sẽ được đẹp hơn rồi. Chỉ đơn giản là như vậy. Đây, mình tăng như vậy. Ok này. Mình sẽ vào cái bước đầu tiên, đó chính là các bạn vào cho mình cái lệnh filter, sau đó vào phần styline và chọn cho mình cái phần file X. Công cụ này sẽ giúp cho chúng ta xác định được các cái góc, các cái đường biên và những cái phần nổi ở trên cái đối tượng. Sau đó là các bạn ấn cho mình phím Ctrl Y. Mình sẽ chuyển nó về dạng than chì nha các bạn nhé. Đến đây rồi thì các bạn hãy ấn cho mình cái phím Ctrl Alt 2. Đây là cái lệnh sẽ tự động chọn những cái vùng sáng trên ảnh, và các bạn ấn Ctrl G giúp mình. Bước này là một bước rất là quan trọng, tại vì nếu như mà các bạn không để ý cái bước này thì chúng ta sẽ không ra kết quả đâu nhé. Các bạn hãy click 2 lần vào cái layer 2, sau đó các bạn hãy cho mình về cái phần inner glow. Ở cái phần ánh sáng trong á, nó sẽ giúp cho chúng ta định hình được cái phần gọi là cái phần sáng, tính từ cái đường biên trở vào là nó màu gì. Các bạn hiểu là khi mà cái hiện tượng bị bốc cháy đúng không, thì nó sẽ bao gồm những cái màu là vàng này, cam và màu than hơi kiểu đen một chút. Thì ở đây thì các bạn hãy chọn cho mình vào một cái màu color picker đây này. Ở đây là mình sẽ sử dụng cái một màu thôi, mình sẽ không sử dụng cái kiểu màu gradient đâu nhé. Các bạn hãy chọn cho mình về cái phần màu vàng cam đi. Lửa này, cháy thì tất cả nó phải là những cái màu nóng, là từ vàng đến cam đỏ, sau đấy là những cái màu đen, nhưng mà đen là ánh vàng các bạn nhé. Đây này, các bạn có thể thay thế một vài màu khác, các bạn có thể cảm nhận được ngay mà. Đây, mình chỉ thấy có cái phần màu cam ở cái phần độ sáng tươi sáng nhất thì là ok thôi. Thứ hai, đó chính là các bạn chọn cho mình cái phần Color Overlay. Color Overlay thì các bạn sẽ nhìn ra cái phần Preview của chúng ta này. Các bạn sẽ nhìn thấy ở trên đây là nó sẽ giống như là đổ một cái màu nền vào trên toàn bộ cái phần mà chúng ta đang chọn ạ. Mình cũng sẽ chọn cái phần Blend Mode là Color Drop, và cái phần Opacity vẫn để là 100% giúp mình. Và cái phần sáng cuối cùng đó chính là cái phần Outer Glow. Cái phần này nó sẽ giúp cho chúng ta làm sáng toàn bộ cái phần đối tượng bên trong. Ở đây thì các bạn cũng chọn cho mình Color Drop, Opacity để 100%, và cái màu của nó thì mình sẽ chọn ở đây là màu cam nhé, cũng là màu cam đi. Và các bạn phải xem ở cái phần kết quả của chúng ta, cái màu này nó bị rực quá này. Đây mình sẽ chọn về cái phần màu nó đỡ hơn một chút. Đó, đây là cái kiểu mà cháy âm ỉ á, ở bên trên vẫn còn các cái mạt đen, còn ở dưới nó sẽ là cháy đỏ rực đó. Ok giúp mình.
Đến đây ấn OK. Tiếp theo là các bạn hãy chọn cho mình hai cái đối tượng, ấn Shift và chọn cho mình cái layer 1 và cái layer 2. Sau đó là các bạn hãy Ctrl G, mình Ctrl G, mình ẩn một cái group 1 đi. Cái này mình Ctrl E để mình nhóm nó lại thành một layer thôi. Mình muốn là đến đây á, thì mình muốn là cái độ sâu của cái ảnh nó nhiều hơn á, thì mình sẽ sử dụng cái lệnh là Ctrl L. Ở đây thì các bạn hãy kéo cho mình cái thanh màu ghi ở đây là những cái gam màu kiểu như là cái màu trung gian giữa màu mảng đậm và mảng sáng màu á, thì các bạn hãy chọn cho mình cái thanh trượt này và kéo cho mình về cái phần hướng màu sáng đi. Mình sẽ đẩy cái sự tương phản của nó lên phần cao nhất có thể. Ấn OK. Đến đây thì về cơ bản nó cũng đã xong rồi đấy các bạn. Ở đây thì mình thấy đa số các bạn sẽ ghép lửa rồi ghép rất là nhiều thứ vào để cho tạo cái hiệu ứng nó rất là mạnh mẽ. Thì ở đây mình cũng xin chia sẻ là mình chỉ minh họa cho các bạn thôi. Còn nếu như mà các bạn muốn mình làm thử thì mình cũng sẽ thử cho các bạn. Giả sử như là mình lên Google, mình search một cái, sau đấy là mình sao chép nó đi, mình paste vào đây, mình chọn V nó lại. Mình sẽ làm giống như là cái mẫu vừa nãy các bạn nhé. Đến cái đoạn này ghép rồi thì nó lại rất là đơn giản các bạn ạ. Các bạn chọn cho mình cái chế độ hòa trộn là Light 10. Các bạn hoàn toàn có thể làm được những cái nó đẹp hơn rất nhiều là mình làm á. Và bây giờ mình sẽ thử ở trên một cái ảnh khác nhá. Đấy, cái chú đại bàng này, không hiểu sao mình rất thích những cái hình ảnh, những cái chú đại bàng rất là mạnh mẽ. Rồi, đến đây mình cũng sẽ làm nhanh nhé, mình sẽ không làm chi tiết như vừa nãy nữa. Ctrl G này, sau đó là mình sẽ vào cái phần filter này, và stylize và chọn cho mình cái file ấy. Mình tìm những cái phần đường chính của cái bức ảnh thôi. Sau đó là ấn Ctrl Y này. Tiếp tục là các bạn hãy ấn Ctrl Alt 2, chọn cái vùng sáng này, Ctrl G, nhân đô lên, kích đúp vào. Và chọn cho mình, ở đây là các bạn chọn cho mình cái phần Inner Glow này, phần sáng tính từ biên này, OK này. Sau đấy là Color Overlay. Đó, đổ cho nó một cái màu vào đây. Tiếp tục là cái phần Outer Glow, quan trọng nhất đúng không các bạn? Đến đây rồi thì các bạn hãy chỉnh về một cái màu khác đi. Mình sẽ giả sử cái màu của nó là cái màu những chú đại bàng này rất là máu lửa đúng không nào? Đó, các bạn có thể thay đổi về cái phần sắc độ đậm nhạt này. OK rồi, đó cũng rất là nhanh đúng không các bạn? Mình nói lúc đầu thì là lâu thôi, nhưng mà thực ra thì làm nó cũng nhanh lắm, vài bước là xong thôi. Và các bạn thấy không, nếu như mà mình hướng dẫn chi tiết thì nó khá là lâu, nhưng mà nếu khi các bạn đã quen rồi thì nó cũng rất là nhanh thôi. Cái này làm chỉ cần vài thao tác là chúng ta đã được một kết quả rồi. Nội dung của mình chỉ đến như vậy thôi. Nếu bạn nào yêu thích nội dung của bên mình thì các bạn hãy like, share và đăng ký kênh cho mình nhé. Cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại các bạn vào những cái video lần sau nhé. Đăng ký cả kênh Olin thì ra cho mình. Tạm biệt nhé.